nơi cùng nhau kiên trì, nỗ lực, nâng tầm bản thân, nâng tầm người Việt 1% mỗi ngày. Câu lạc bộ người giàu Buchamin hướng đến việc xây dựng một cộng đồng giàu mạnh từ bên trong, luôn tràn đầy tình yêu thương và trí tuệ. Câu lạc bộ người giàu Buchamin thấy rõ, mục đích của mỗi con người đến với cuộc đời là để trải nghiệm những thử thách của cuộc đời, học hỏi cách để vượt và trưởng thành lên từng chút mỗi ngày. Do đó, câu lạc bộ người giàu Buchamin xem những thử thách, những vấn đề trong cuộc sống là phương tiện để phát triển. Vì thế, câu lạc bộ người giàu Buchamin luôn chào đón những ai khao khát phát triển bản thân, giúp những người xung quanh cùng phát triển. Câu lạc bộ người giàu Buchamin biết cách tận dụng thời gian tập trung nhất, hiệu quả nhất trong ngày để làm những điều quan trọng khi tâm trí còn sáng suốt tinh khôi, nên mở Zoom sinh hoạt từ 5 giờ 30 phút sáng đến 7 giờ 30 phút. Câu lạc bộ người giàu Buchamin tổ chức ra các lớp học, các hoạt động giúp những chị em phụ nữ Việt, những du học sinh, những người lao động tìm thấy mục đích sống, niềm đam mê và kiên trì hướng đến cuộc sống mà mình mong muốn. Lớp học tại câu lạc bộ người giàu Buchamin gồm có các lớp học giúp hiểu đúng về đồng tiền để đầu tư khởi nghiệp đúng đắn và làm chủ tài chính, có sự chuẩn bị tốt cho tuổi già giúp đỡ được người xung quanh. Các lớp học về tâm lý con người để hiểu rõ về bản thân, biết cách yêu thương bản thân đúng đắn và nuôi dạy con hiệu quả. Các lớp học ngoại ngữ như tiếng Hàn, tiếng Anh giúp mọi người tự tin ngoài xã hội và vững vàng trong cuộc sống. Các lớp học tiếng Việt, văn hóa, lịch sử Việt Nam để cùng các con giữ gìn cội nguồn nước Việt. Các lớp luyện các kỹ năng như kỹ năng thông dịch, biên dịch, công nghệ làm người dẫn chương trình giải quyết vấn đề. Các lớp đọc sách chia sẻ về sách để tư duy trí tuệ tập thể, chăm sóc tâm hồn. Các hoạt động tại câu lạc bộ người giàu Buchamin gồm có hoạt động giao lưu với các chuyên gia đầu ngành về lĩnh vực tài chính, giáo dục, tâm lý, khởi nghiệp. Hoạt động tổ chức sự kiện như lễ ra mắt sách, triển lãm về làng Việt đưa các con về Việt Nam thăm quê hương Việt Nam. Hoạt động gắn kết cộng đồng và học hỏi kiến thức chuyên môn giúp nâng tầm hiểu biết của người Việt. Đặc biệt, câu lạc bộ người giàu Buchamin rất tích cực tham gia vào dự án xây dựng làng Việt tại huyện Bông Hoa, tỉnh Kiêng Búc để ghi nhớ tinh thần hào hùng bất khuất của cha ông nước Việt, tạo dựng một điểm tựa cho cộng đồng người Việt đang sống tại Hàn và tôn tạo gìn giữ di sản cho con cháu nước Việt mai sau. Các thành viên của câu lạc bộ người giàu Buchamin tự hào vì luôn kiên trì bền bỉ, luôn nỗ lực giải quyết vấn đề để biến vấn đề thành cơ hội, cùng đồng lòng hướng về mục tiêu chung, nâng tầm bản thân, nâng tầm người Việt mỗi ngày. Nếu có cùng mục tiêu, cùng ước mơ với câu lạc bộ người giàu Buchamin và khao khát tìm một môi trường để rèn luyện, thì câu lạc bộ người giàu Buchamin là một nơi tuyệt vời để bạn thỏa sức sống thật với mục tiêu và ước mơ của mình. Câu lạc bộ người giàu Buchamin, yêu thương, trí tuệ. Nhiệt chào đón tất cả các anh chị học viên đang đến với lễ khai giảng của Level 4 đồng hành cùng doanh nghiệp. Vâng ạ, em chào tất cả các anh chị em đang có mặt trong phòng Zoom ngày hôm nay ạ. Hôm nay là một buổi tối chủ nhật, buổi tối cuối tuần đúng không ạ? Mà các anh chị em nhà mình vẫn dành thời gian và tham gia cái buổi chia sẻ ngày hôm nay. Thì thay mặt cho câu lạc bộ một lần nữa thì em xin gửi lời cảm ơn chân thành tới tất cả các anh chị em đã dành thời gian quý báu của mình để có mặt trong buổi tối ngày hôm nay ạ. Em tên là Lư, hiện em đang là phụng sự viên trong câu lạc bộ và tối nay thì em rất là vui vì được là người dẫn chương trình đồng hành trong buổi talk show ngày hôm nay. Và chủ đề của ngày hôm nay của chúng ta khá là thiết thực và cũng khá là đặc biệt. Cũng không phải là một trong những cái chương trình mà câu lạc bộ thường xuyên tổ chức, vì có thể là vì nó đặc biệt như vậy nên là với cái khung thời gian như thế này mà các anh chị em nhà mình đã dành thời gian để tham gia đúng không ạ? Và chủ đề của chúng ta ngày hôm nay là tìm hiểu các giao dịch có thể khiến bạn bị điều tra ở Hàn Quốc. Và trong cái bối cảnh xã hội hiện đại á, khi mà mọi giao dịch đều được mà quản lý rất là chặt chẽ đúng không ạ? Thì cái việc mà hiểu rõ cái hành vi của mình, những cái giao dịch nào có thể được xem là vi phạm pháp luật, hay là những cái hành vi nào được xem là an toàn, thì để mà hiểu rõ được cái vấn đề đấy ấy, thì nó không chỉ giúp cho chúng ta bảo vệ được bản thân mà còn giúp cho chúng ta có được một cái cuộc sống mà an toàn và hợp pháp tại Hàn Quốc đúng không ạ? Thì cái chủ đề của chúng ta ngày hôm nay ấy, có một cái vị khách mời vô cùng là đặc biệt ạ. Và
Chắc là em cũng sẽ không để mọi người chờ lâu, như cả nhà mình có thể nhìn ở trên đã gặp ở trên poster đúng không ạ? Thì chị là một người đã có rất là nhiều kinh nghiệm làm việc ở trong cái bộ phận quản lý người nước ngoài, và chị được tiếp xúc với rất là nhiều những cái trường hợp mà khiến cho chúng ta mà có thể là giúp cho chúng ta giải quyết được những cái thắc mắc, hoặc là những cái tò mò, hoặc là nhiều khi sẽ giúp được cho chúng ta phòng ngừa được những cái vấn đề mà mình không hề biết ấy, mà nó có thể xảy ra và gây hại cho chúng ta. Và vị khách mời của hôm hôm nay của chúng ta là chị Oh Se-yeon ạ. Và chị đến từ sở cảnh sát Seoul, và chị làm việc trong bộ phận quản lý người nước ngoài. Và chắc là về phần giới thiệu bản thân thì em xin được mời vị khách mời đặc biệt của chúng ta hôm nay giới thiệu được không ạ? 네, 옥세현님, 네, 안녕하세요. 네, 저희 이렇게 안녕하세요. 귀한 시간을 내주셔서 너무 감사합니다. 혹시 자기소개 조금 해주시면 네, 되겠습니다. 네. Em chào mọi người ạ. Em em là người Hàn Quốc ạ. Nhưng mà em đã đi du học Việt Nam tầm 4 năm rồi ạ. Nên em nói được tiếng Việt. Thì em đang làm việc ở Seoul, thì em là cảnh sát thành phố Seoul. Thì công việc của em đang tư vấn cho người nước ngoài đang sống ở Hàn Quốc. Ví dụ là tư vấn tư pháp ạ. Còn hôm nay thì em ờ, được đến tham talk show ở đây, thì em rất vui được gặp mọi người ạ. 네, 베트남 말은 너무 잘하시네요. 아, 감사합니다. 네. 그, 그러면 저희 오늘 일정은 간단하게 네, 이렇게 금방을 소개해 주시고, 그리고 오늘 참가해 주신 분들이 거의 다 저희 공동체에 생활하고 있는 분들이고, 그리고 이 주제를 관심을 갖는 사람들이 또 오늘도 참가했거든요. 유학생들도 있고, 노동자들도 있고요. 어, 그리고 그 다음에 옥세이언님을 준비했던 열심히 그리고 온 마음으로 준비해 주신 자료를 발표해 주시고, 그 발표한 후에 저희 아마 Q&A 시간은 조금 갖도록 ha겠습니다. 네, Và chương trình của chúng ta thì như thường lệ thì sẽ có phần là chia sẻ của khách mời, và hôm nay thì chị Sê đã chuẩn bị rất là nhiều những cái điều mà muốn chia sẻ với cả nhà chúng ta ngày hôm nay. Thì sau khi chị chia sẻ xong thì chúng ta sẽ có phần hỏi đáp. Cả nhà mình nếu mà trong lúc mà nghe chị chia sẻ mà có gì thắc mắc thì nhà mình cứ đánh lên trên phòng chat giúp em nha, thì em sẽ thu thập lại và mình sẽ dành để trong cái phần hỏi đáp thì mình sẽ cùng nhau chia sẻ và hỏi đáp ạ. Và bây giờ thì chắc là không để mọi người chờ lâu, em xin được mời vị khách mời của chúng ta chia sẻ ha. 네, 시간을 아끼려고 지금은 바로 네, 네. 말씀해 주시면 좋겠습니다. 바로 감사합니다. 시작할까요? 네네, 제가 어, 공유를 네, 끄고 네, 네, 지금은 바로 시작하시면 될 것 같습니다. 네. 잘 보이시나요? 네네네. 네, 시작하겠습니다. 안녕하세요. 저 한국어로 하겠습니다. Bởi vì em 네, đã đi du học Việt Nam lâu rồi, thì em bây giờ thì trình độ tiếng Việt của em thì hơi kém, nên là thì em nói bằng tiếng Hàn nhá. 어, 네, 네, 안녕하세요. 저는 그 서울경찰청 외사협력관으로 근무하고 있는 옥세연이라고 합니다. 저는 그 한국에서 살면서 피해를 입는 외국인분들을 돕는 역할을 하고 있어요. 그래서 뭐 피해를 당했음에도 신고를 못하고 있거나 하는 분들을 도와드리고 있는데, 그래서 오늘은 그 보이스피싱 계좌 동결 피해가 조금 있다고 얘기를 들어서 이걸 준비하게 되었습니다. 어, 혹시 지금 화면 보이시나요? 네, 잘 보여요. 잘 보여요? 제 그 PPT 공유 화면도 보이시나요, 혹시? 네네네. 저 지금은 지금- 첫 번째 페이스. 맞아요. 잠시만요. 네네. 이게 혹시 뭐 그거 하시나요? 그 통역 하시나요?
통역을 안 하고요. 네. 여기는 거의 다 한국말을 하시니까 아, 잘 그래요? 알아듣니까, 네. 근데 알겠어요. 말씀을 천천히 해주시면 천천히? 네, 거의 다 네. 이해하고, 네. 그리고 네, 말씀은 끝나시면 제가 네. 잠깐 요약하면 되니까요. 베트남 말로. 알겠습니다. 그래서 피해를 굉장히 많이 입고 있다고 들었어요. 그래서 오늘 요거를 준비를 했고요. 주변에서 뭐 단순히 친구 돈 받아주거나 대신 계좌 이체해주다가 은행 통장 더 이상 쓰지 못한 경우 많이 들어보셨죠? 이 경우에 통장 계좌가 동결됐다고 말을 해요, 한국어로. 계좌가 동결되는 이유는 보이스피싱 범죄 피해금이 내 통장으로 들어왔기 때문이에요. 그래서 지금부터 보이스피싱 계좌 동결 피해 관련 설명을 드릴 건데요. 그래서 저희는 제가 준비한 거는 이렇게 5가지 준비했고요. 보이스 피싱이 뭔지에 대한 이제 설명을 먼저 드릴 거고요. 그 다음에 내 통장이 보이스 피싱에 이용한 대포 통장이 되면 어떤 문제가 발생할까에 대한 얘기를 드릴 거예요. 그 다음에 그런 사례, 저희 경찰에 신고된 보이스 피싱 대포 통장이 돼서 외국인 분들이 피해를 입으신 사례 몇 가지 준비를 했고요. 그다음에 이렇게 계좌 동결이 됐어요. 내 계좌를 쓸 수 없게 되었어요. 그러면 이거를 어떻게 풀지 방법에 대해서 간단히 얘기를 드릴 거예요. 그다음에 마지막으로 피해 방지를 위해서 어떻게 주의를 해야 될까에 대한 설명을 드릴 거예요. 보이스피싱이 뭔지 들어보신 분도 계실 것 같고, 못 들어보신 분들도 계실 것 같은데, 사실 보이스피싱이란 게 생긴 지 엄청 오래되진 않았어요. 보이스피싱의 뜻이 뭐냐? 우리가 핸드폰 있죠? 핸드폰 굉장히 많이 사용하죠? 핸드폰, 전화를 통해서 개인 정보를 낚아 올린다는 뜻이에요. 그래서 보이스피싱은 스마트폰 같은 전기 전자 통신 수단을 이용해 피해자를 속여 재산상 손해를 입히는 사기 범죄라고 제가 써놨죠. 근데 이렇게 설명드리면 조금 어려울 것 같아서 제가 예시를 하나 들어드릴게요. 보이스피싱 조직은 피해자에게 전화를 해요. 전화를 해서 은행 직원인 것처럼 하거나 아는 지인인 것처럼 속여가지고 자기한테 돈을 보내달라고 해요. 음. 예를 들어 본인이 은행 직원인데 원래 당신이 은행에서 대출 받은 돈을 지금 다 갚으면 더 싸게 돈을 빌려줄 테니까 원래 갖고 있던 대출금을 전부 갚으라고 해요. 그러면 이제 피해자는 더 싸게 하면 좋은 거니까 돈을 갚는데 그 뒤로 연락이 끊겨요. 그러면 보이스피싱 피해를 당하는 거겠죠. 그래서 이렇게 보이스피싱 조직이 그 피해자로부터 받은 돈을 본인의 보이스피싱 조직에 옮기기 위해서 대포 통장이라는 걸 사용해요. 대포 통장이 뭔지 설명드릴 거예요. 대표 통장이란 보이스피싱 범죄에 이용된 통장이라고 제가 해놨어요. 보이스피싱 조직은 수사망을 피하기 위해서 돈 세탁용으로 대포 통장을 이용합니다. 이게 무슨 뜻이냐면 보이스피싱 조직이 피해자로부터 돈을 받아요. 근데 그 돈을 바로 본인의 보이스피싱 같이 하는 사람한테 보내면 경찰이나 수사를 할 때, A의 통장에서 B의 통장으로 바로 갔네? A랑 B가, 둘이 보이스피싱을 하나 보다, 범죄를 저지르나 보다 하고 바로 잡을 수 있겠죠. 근데 다른 사람 통장에 중간에 껴있으면 굉장히 수사하기가 시간이 오래 걸립니다. 그래서 보이스피싱 범죄를 하기 위해 대포 통장이라는 걸 굉장히 많이 이용해요. 그래서 만약에 내 계좌가 범죄의 연료가 되었어요. 보이스피싱 범죄에.
그러면 계좌 동결 피해를 입을 수 있습니다. 계좌를 더 이상 쓸 수 없게요. 이 이유가 뭐냐면 한국에는 금융감독원이라는 데가 있고 경찰이 있죠. 금융감독원과 경찰은 보이스피싱 피해가 신고가 접수가 돼요. 피해자가 나 보이스피싱 당했어요 하고 신고를 해요. 금융감독원과 경찰에. 그러면 금융감독원과 경찰은 추가적으로 피해를 막기 위해서 사용된 모든 통장을 다 잠가버려요. 더 이상 피해자가 나오지 않도록. 그래서 이렇게 잠가버리면 예금, 출금, 카드 사용, 인터넷 뱅킹 모두 사용이 불가능해져요. 그렇게 되면 내가 생활비를 받던 통장이던, 내 월급을 받던 통장이던, 내 등록금을 받던 통장이던 다 묶여버려서 사용 자체가 금지가 돼요. 그래서 보이스피싱 대포 통장으로 내 통장이 이용이 되면 1번은 이런 문제가 발생하고요. 두 번째로는 법적 책임이 물을 수도 있어요. 형사처벌 가능성이 있습니다. 내가 보이스피싱을 할 의도가 없었어요. 근데 단순히 내 통장이 보이스피싱에 사용이 되었어요. 그래도 처벌을 받을 수 있습니다. 단순히 보이스피싱에 사용된 계좌를 제공하거나 내가 통장을 다른 사람한테 빌려주거나 인출, 송금, 내가 돈을 뽑아서 누구한테 전달하거나 내가 대신 내 통장에 있는 돈을 다른 사람한테 보내줘도 같이 공범, 같이 범죄를 저지른 걸로 보여져요. 그래서 두 가지 법에 걸립니다. 전자금융거래법이랑 사기방조죄로 처벌을 받을 수 있어요. 그래서 전자금융법 위반은 통장 대여. 이거는 5년 이하 징역, 5년 최대로 5년 동안 감옥에 갈 수 있고요. 혹은 3천만 원까지 벌금을 내야 될 수도 있어요. 사기 방조죄는 최대 5년 이하 감옥에 갈 수 있고요. 1천만 원 이하의 벌금을 낼 수 있어요. 그리고 세 번째로 발생하는 문제가 있어요. 추방 및 체류 제한 위험이 있어요. 우리가 보이스피싱에 나는 아무리 내가 보이스피싱 범죄를 할 의도가 없었더라도 공범으로 간주돼서 처벌을 받게 되면 유죄 판결을 받을 시에 출입국관리법에 따라서 강제로 한국에서 내보내질 수 있어요. 혹은 출입국관리소에서 더 이상 비자를 연장해주지 않을 수 있어요. 그 이후에 한국 생활이 불가능해지겠죠. 그래서 내 통장이 대포 통장으로 이용이 되면은 상당히 위험할 수 있다. 이렇게 세 가지 문제가 발생할 수 있다. 그리고 제가 준비한 거는 구체적인 사례. 다음에 어떤 외국인들이 한국에 네, 거주하면서 네, 혹시 죄송한데요. 네, 네네. 좀 빠른가요? 네, 지금은 사례로 들어가는 거죠? 네, 사례에 맞아요. 들어가기 전에 제가 네. 잠깐만 네, 아, 요약 좀 하고, 아, 네, 네, 내용도 이거는 그냥 일반 내용이 아니라서 네, 네, 간단하게만 요약하고, 그리고 네, 네, 사례를 들어가면 더 쉽게 이해할 수 있는 것 같아요. Dạ, 네, nãy giờ thì chắc là anh chị em nhà mình cũng đã nghe rồi đúng không ạ? Thì chị ấy có chia sẻ, hôm nay là chị ấy chia sẻ cho chúng ta về cái chủ đề là voice phishing. Cả nhà mình đã nghe rất là nhiều rồi đúng không ạ? Thì chị ấy cũng giải thích một cách đơn giản thôi. Dùng thuật ngữ thì nó sẽ khó hiểu, dùng một cách đơn giản là có một cái người nào đó thì sẽ gọi điện tới cho mình đúng không ạ? Gọi điện tới và nói là có thể nói họ là nhân viên của ngân hàng hoặc là người quen của mình, xong rồi nói là cho mình mượn tiền chẳng hạn, hoặc là đơn giản hơn là ví dụ như tôi là nhân viên ngân hàng nè, xong rồi nếu mà bây giờ mà bạn mà gửi hết cả cái số tiền mà bạn đang vay ấy thì sẽ được cho vay lại nhiều hơn với một cái lãi suất thấp hơn chẳng hạn, nói chung là bằng một cái hình thức nào đấy để có thể khiến cho mình là bảo mình chấp nhận là mình sẽ ok mình trả, mình gửi gửi lại cái số tiền đấy, là một cái giao dịch liên quan đến một cái số tiền lớn đúng không ạ? Thì đó là gọi là voice phishing. Rồi xong rồi chị ấy có nhắc tới một cái khái niệm nữa là thề thu thông trang. Thì ờ, cái thề thu thông trang này là cái tài khoản ấy, mà để nhận cái khoản tiền mà họ vừa mới lừa được ấy ạ. Thì cái khoản tiền này ấy, phải có cái tài khoản này, tại sao thông qua cái tài khoản này để cho nó cho cái quá trình mà điều tra của những của cảnh sát hoặc là của bên giám sát về tài chính ấy, nó phức tạp
tạp hơn, nó lâu hơn ấy, thì cái này là giống như là một cái mánh khóe của những người họ lừa đảo đấy. Thì những cái tài khoản của chị em mình này, của những người bình thường này có khả năng thì sẽ bị trở thành cái tài khoản mà thay thế đấy. Thế nên là nếu mà trong trường hợp mà họ làm một cách nào đấy để mình có thể là cái tài khoản của mình bị trong cái trường hợp này này, thì khi đấy cái tài khoản của mình nó sẽ bị dạng như là gọi là bị đóng lại ấy, và không có thể giao dịch được bất cứ một cái giao dịch nào khác nữa. Hoặc là thứ hai á, là mình có khả năng là mình sẽ bị chịu trách nhiệm ở trước pháp luật. Chịu trách nhiệm trước pháp luật là vì có thể là vì hành vi là mình bị giống như là gọi là đồng phạm ấy ạ. Đồng phạm cùng với cái lừa đảo đấy để thực hiện cái giao dịch lừa đảo này. Thế, hoặc là thứ ba là mình có thể là bị trục xuất ra khỏi Hàn Quốc, hoặc là có thể là bị cắt cắt bị giảm cái thời gian mà cư trú ở tại Hàn Quốc chẳng hạn. Thì đấy là những cái ý chính mà chị ấy vừa chia sẻ vừa nãy, từ nãy đến giờ. Thì nãy giờ thì em cũng thấy chị Tú đã ghi rất là nhiều, đã giúp mọi người hiểu hơn ở trong cái phần chat, thì cả nhà mình theo dõi thêm ở phần chat ha. Và bây giờ thì chị ấy sẽ chia sẻ sâu về những cái ví dụ cụ thể vậy, thì mình sẽ có thể là mình sẽ hiểu hơn ạ. 네. 네. 지금 들어가시면 됩니다. 네. 그래서 제가 몇 가지 사례를 소개해 드리려고 가지고 왔어요. 잠시만요. 그래서 요거는 제가 말씀드릴 거는 실제로 경찰에 신고된 사례예요. 유학생이나 이주여성, 외국인 근로자 등 외국인들이 대리 송금 대신 돈을 받고 내 계좌로 다른 사람한테 보내주거나 환치기, 은행에서 원래는 환전을 해야 되는데 수수료가 비싸서 개인한테 다른 아는 베트남 사람한테 환전을 하거나 또는 불법 송금, 을 관련해서 계좌 동결 피해를 입는 경우가 발생해요. 구체적으로 네 가지 사례 제가 말씀드릴 거예요. 첫 번째는 환치기예요. 환치기는 잘 아실 것 같은데 외국인 유학생들이나 뭐 이주여성분들이나 뭐 근로자분들이 공식 은행이 아니고 사설 환전소, 환전상을 통해서 베트남 돈을 한국 돈으로 환전을 하거나 한국 돈을 베트남 돈으로 환전을 하면서 발생해요. 요거는 굉장히 신고가 굉장히 많이 됩니다. 외국인이 환전을 하는 베트남 사람을 찾아요. 베트남 사람 기준으로 설명을 드릴게요. 베트남인이 한국에 살고 있어요. 돈을 환전을 해야 돼요. 그러면 환전을 해주는 베트남 사람을 찾아요. 그래서 그분한테 베트남 돈 혹은 한국 돈을 보내줘요. 그러면 그 돈을 받은 환전상은 송금 받은 금액만큼 다시 돈을 환전해서 베트남 사람한테 다시 보내줘요. 근데 이 환전해 주시는 분이 물론 좋은 분들도 계시겠지만 보이스피싱 조직원인 경우가 있어요. 그러면 그 보이스피싱 피해자로부터 받은 돈을 그 베트남인 환전을 원하셨던 그분한테 돈을 보내는 거예요. 그러면 보이스피싱 피해자가 피해 사실을 알게 되면은 경찰에 신고가 들어가요. 그 신고가 들어간 이후에 내가 환전을 했던 그 사람의 계좌가, 이 사람 통장을 통해서 보이스피싱 피해금이 나갔어요. 라고 이제 인지가 돼가지고, 그게 사기 이용 계좌로 등록이 됩니다. 그러면 그 등록된 계좌를 경찰이 잠가버려요. 사용하지 못하도록. 이게 첫 번째 사례예요. 이게 굉장히 많습니다. 환치기. 두 번째 사례는요, 아르바이트 형식의 대리 인출이에요. 한국 물가가 굉장히 비싸죠. 그래서 생활비나 용돈을 벌기 위해서 아르바이트를 찾는 사람들이 굉장히 많아요. 그런데 뭐 당연히 뭐 공장에 가서 아르바이트 할 수도 있고 하지만 집에서 아르바이트를 하는 게 훨씬 몸이 편하고 쉽겠죠. 그래서 집에서 할 수 있는 아르바이트를 막 찾아봅니다. 그러면, 단순히 내가 돈을 보내주면은 너한테 큰 돈을 주겠다. 집에서 일을 할 수 있다. 라고 이제 얘기를 해요. 그럼 그 얘기를 듣고, 나 집에서 편하게 일하고 싶어. 라고 이제 생각을 해서 제가 일할게요. 라고 하게 되면
보이스피싱 일당이랑 같이 공범이 되는 거예요. 그래서 보이스피싱 일당이 단순히 돈을 받아서, 너가 네 통장으로 돈을 받아서 다른 사람한테 보내줘. 그러면 우리가 돈을 줄게, 아르바이트비를 줄게 라고 속여요. 그래서 그 다음에 보이스피싱 피해자로부터 받은 돈을 그 아르바이트를 하는 외국인한테 보내줘요. 그 다음에 너한테 돈 이만큼 보내줬으니까 우리가 알려준 계좌에 너가 돈을 또 보내. 그러면 우리가 너한테 아르바이트 비를 줄게 라고 얘기를 합니다. 외국인은 아무것도 모르겠죠. 그래서 외국인이 전달받은 계좌로 돈을 송금을 해줘요. 그리고 본인은 아르바이트 비를 받아요. 근데 이 돈을 송금하는 순간에 계좌가 보이스피싱 피해금을 전달하는 대포 통장으로 사용이 된 거예요. 요것이 두 번째 사례입니다, 이게. 세 번째 사례도 생각보다 되게 많이 일어나고 있더라고요. 유료로 다른 사람이 다른 사람에게 통장을 빌려주는 거예요. 비밀번호, 통장 계좌번호, 이런 걸 다 알려줘요. 내 인적사항, 개인 이름, 핸드폰 번호 이런 거 다 알려주면서 통장을 빌려주는 거예요. 이것도 외국인 분들이 한국에서 생활하면서 생활비나 용돈을 벌기 위해서 통장을 빌려주는 아르바이트를 하는 거겠죠. 그런 일을 하다가 보이스피싱 일당이랑 너 보이스피싱 하는 사람들이랑 같이 일을 했네? 라고 이제 인정이 되는 거죠. 외국인이 고액의 수수료를 약속을 받아요. 너가 통장을 빌려주면, 우리가 너한테 돈을 줄게. 라는 걸 약속을 받아요. 그래서 본인의 계좌 정보를 알려주거나, 실물 카드, 통장 카드 있죠? 그 카드 혹은 통장을 보이스피싱 일당에게 알려줘요. 내 통장 비밀번호는 이거고, 통장 번호 이거고, 내 카드 번호는 이거예요. 하고 보이스피싱 일당에게 빌려줘요. 그러면 보이스피싱 일당이 그 계좌를, 그 통장을 보이스피싱 피해금을 전달받는 통장으로 사용을 해요. 외국 그 보이스피싱 피해자가 나의 통장으로 돈을 보내는 거겠죠. 그래서 피해자가 경찰에 또 신고를 합니다. 경찰에 피해 신고가 접수가 되면 계좌를 또 잠가요. 그리고 통장을 빌려준 나 있죠. 내가 통장을 빌려주면 전자금융거래법 위반, 통장 대여에 대한 그 대여랑 사기방조 혐의로 형사처벌을 받을 수 있습니다. 요거는 아까 요 두 개는 제가 설명을 드렸죠. 5년 이하, 최대 5년 이하 뭐 감옥에 갈 수 있고, 통장 대여 같은 경우는 최대 3천만 원, 사기방조는 최대 1천만 원 벌금 낼 수 있어요. 요것도 생각보다 많습니다. 그리고 요거는 마지막 사례인데요. 요거는 좀 최근에 생긴 사례예요. 어, 원래는 잘 없었는데, 최근에는 생각보다 좀 있다 해서 설명을 드리고 싶어서 제가 가져왔어요. 보이스피싱 피해금을 등록금으로 납부를 하는 거예요. 요거는 유학생분들이 많이 피해를 입겠죠? 그래서 외국인 유학생이 아까 첫 번째 환치기 얘기했던 거와 같이 유학 등록금이 굉장히 비싸잖아요. 근데 그거를 은행에서 바꾸면 수수료가 많이 듭니다. 그래서, 수수료 너무 비싸서 내기 좀 그렇다. 그러면 나는 아는 베트남 사람을 통해서 등록금을 내야겠다, 환전을 해서. 라고 이제 생각을 하는 거죠. 그래서 외국인 유학생이 등록금을 납부를 해야 돼요. 이때 사설 환전소, 그냥 아는 베트남 사람, 환전을 해주는 베트남 사람을 찾아요. 그 다음에 그 베트남 환전을 해주는 사람이 학교에 등록금 가상 계좌라는 게 있어요. 거기에 등록금을 입금을 해줘요. 내가 베트남 환전을 해주는 사람한테 베트남 돈을 보내면 그 환전을 해주는 사람이 학교 가상 계좌에 등록금을 대신 입금을 해주는 거죠. 그래서 사설 환전상이라고 되어 있지만 사실은 이 사람들은 범죄 조직이겠죠. 개강 시즌, 개강 시즌에 유학생들을 대상으로 우리가 싸게 환전을 해줄게. 우리 이용해. 라고 얘기를 해요. 그다음에 보이스피싱 피해금을 유학생의 계좌로 입금을 하는 경우도 있고 아니면 바로 학교에 가상 계좌로 입금을 하는 경우도 있다고 하더라고요. 그래서 유학생한테 만약에 입금을 해요. 그럼 유학생이 피해금을 등록금 납부 가상 계좌로 입금을 하게 됩니다. 내가 돈을 환전을 했으니까 등록금을 내야겠죠? 그럼 그 계좌,
그 가상 계좌에 내가 환전한 돈을 입금을 해요. 등록금을. 근데 정말 운이 나쁘게도 범죄 조직을 통해서 내가 환전을 했다면 보이스피싱 피해자가 또 신고를 해요. 그러면 경찰이 이 계좌를 막아버립니다. 근데 이 계좌를 유학생 계좌뿐만 아니라 학교 등록금 계좌까지 이 피해금이 들어갔기 때문에 두 개가 다 잠겨져요. 다 유학생 계좌도 잠겨지고 학교 등록금 내는 가상 계좌도 다 잠겨버려요. 이렇게 되면 학교에서도 굉장히 피해가 크겠죠. 그래서 이렇게 네 가지 사례 제가 말씀드렸습니다. 혹시 지금 요거 통역해 주시나요? À, gì? Để 이건 잠깐만요. 괜찮을 것 같으세요? 네네네네. 네, 알겠습니다. Vâng, nãy giờ thì chị ấy vẫn đang chia sẻ tiếp tục về những cái ví dụ mà liên quan đến voice phishing ha. Và cái trường hợp thứ nhất ấy, là trường hợp thứ nhất là chuyển tiền tay, gọi là chuyển tiền tay ba ấy, không phải thông qua ngân hàng, tại vì mọi người thường là nghĩ là sẽ à, nếu mà chuyển qua ngân hàng thì phí nó sẽ đắt ấy, thì nếu mà chuyển qua tay tay ba thì nó sẽ rẻ hơn, nên là thường là sẽ à, chuyển qua tay ba như vậy. Mà thông qua những cái lần mà chuyển qua như thế thì cái tài khoản của mình có thể trở thành cái tài khoản là nhận cái số tiền mà nhận nhận cái số tiền mà chị ấy dùng là từ PA là cái tiền mà à, trong cái vụ giao dịch à, à, lừa đảo đấy ấy, thì lúc đó cái tài khoản của mình có khả năng là trở thành cái tài khoản cái tài khoản mà nhận thế đấy, thì mình cũng có thể là sẽ bị điều tra ha, và cũng có khả năng là sẽ bị xử phạt giống như những cái mà chị chia sẻ ở trên vừa nãy. Hoặc là thứ hai là có một cái trường hợp nữa, đó là nhận tiền hộ một cái một cái nhận tiền hộ những cái trường hợp mà làm part time ấy, làm part time ở ở nhà chẳng hạn, thì kêu là nhận tiền về này, xong rồi nhận hết một lần xong rồi gửi cho những cái người mà làm part time khác ấy. Thì trong cái lúc mà mình vô tình mình nhận nhận hộ đấy như vậy ấy, thì cái tài khoản của mình cũng có thể trở thành là cái tài khoản bị nhận cái tiền bất hợp pháp kia, thì cũng có thể là sẽ bị điều tra. Hoặc là thứ ba á, là cái trường hợp mà mình cho mượn cái số tài khoản của mình để cho họ làm gì thì làm, xong rồi mình sẽ nhận được một cái khoản tiền, một cái khoản khoản tiền gọi là một cái tiền phí cho mượn ấy. Thì cũng có những cái trường hợp như vậy nữa, tại vì mọi người nghĩ là ủa cái việc này nó cũng nhẹ nhàng ấy, mà vẫn có thể kiếm được tiền mà không có mất mát gì, nhưng mà thực ra là ở đằng sau đấy thì có khả năng là mình đang bị lợi dụng ạ, mình đang bị lợi dụng để trở thành ừm, cái lợi dụng cái tài khoản của mình để họ trao đổi những cái tiền bất hợp pháp kia. Hoặc là thứ tư là cái trường hợp mà chị ấy bảo là mới phát sinh gần đây thôi, có nghĩa là đối tượng mà cái trường hợp thứ tư này thường mắc phải á, là du học sinh. Tại vì du học sinh thì phải đóng tiền học phí, mà đóng tiền học phí thì cũng cần phải đổi tiền thì mới đóng tiền học phí được, đúng không ạ? Thì thông qua những cái đơn vị đổi tiền này để có thể nhờ họ chuyển cái số tiền đấy vào cái tài khoản của nhà trường ấy. Hoặc là mình có thể là chị ấy bảo là trong cái trường hợp này ấy, thì nếu mà mình xui á, mà mình gặp cái đối tượng mà đang bất hợp pháp kia kìa, thì có khả năng là cái số tiền cái số tài khoản của mình hoặc là cả cái tài sản khoản của trường mình luôn ấy, thì cũng sẽ trở thành là cái tài khoản đang đang tiếp nhận cái số tiền bất hợp pháp ấy, thì mình đều có khả năng là mình sẽ bị xử lý theo pháp luật. Đấy là có bốn cái trường hợp mà cả nhà mình lưu ý ấy. Đây là những cái trường hợp mà chị bảo là những cái trường hợp trên thực tế mình đã xử lý. 네. 그래서 이렇게 네 가지 사례 제가 말씀드렸고요. 그래서 사실 저도 khi mà em sống ở Việt Nam thì em thường là đổi tiền ở một cái quán vàng gì đó mà không phải là đổi tiền ở ngân hàng đâu. Bởi vì cái tiền 수수료 thì hơi đắt thì em cũng biết. Nhưng mà ở bên Hàn Quốc thì mọi người chú ý nhá. 그래서 다음에 제가 설명드릴 거는 이렇게 계좌가 동결이 됐어요. 내 계좌가 보이스피싱에 이용이 됐어요. 계좌가 쓸 수 없게 됐어요. 잠겼어요.
어떻게 풀까요?를 제가 간단히 설명드릴 거예요. 제가 보이스피싱을 하는 사람이 아닌데 내 계좌가 사용을 더 이상 못 한대요. 그러면 일단은 가까운 경찰서로 가야 돼요. 가까운 경찰서로 가서 내가 내 통장이 갑자기 잠겼대요. 사건이 접수가 돼서 내 통장이 내가 보이스피싱을 하는 사람으로 오해를 받아서 제 통장이 잠겼습니다. 라고 피해 신고를 해야 돼요. 두 번째로 금융감독원 또는 은행에 신고를 또 해야 돼요. 내가 내 통장을 이용을 하고 있었는데, 내 통장이 이제 더 이상 이용을 할 수 없게 됐어요. 나는 보이스피싱을 할 생각이 없었어요. 라고 이제 신고를 해야 돼요. 그래서 거기 은행이나 금융감독원에서 접수를 어떻게 해야 되는지 설명을 해줄 거예요. 그 다음에 어떤 자료를 제출하세요. 라고 이제 얘기를 해줄 거예요. 그거를 준비를 하시면 됩니다. 그리고 세 번째로는 내가 보이스피싱을 할 생각이 없었고, 내가 이 사람들, 보이스피싱을 하는 사람들이랑 난 관련이 없는 사람이에요를 내가 입증할 수 있는 자료를 준비를 해서 제출해야 돼요. 요 자료는 송금 내역, 내가 어떤 사람한테 송금을 했고, 이 계좌를 왜 그렇게 사용하게 되었는지에 대한 이유, 혹은 본인의 신분증, 이런 걸 준비를 하라고 이제 말씀을 해주실 거예요. 그럼 요런 걸 준비를 해서 금융감독원, 은행, 경찰서에 이제 제출을 하면 돼요. 그래서 경찰이 이 보이스피싱 피해자가 신고를 한 걸 수사하는 결과, 이 수사해서 떻게 처벌하겠다라는 결과, 혹은 금융기관, 금융감독원이나 은행, 금융기관에 내부적으로 검토, 내부적으로 이제 회의를 할 거예요. 이 사람이 계좌를 못 쓰게 됐는데, 이 사람은 보이스피싱을 하는 사람이 아니래요. 라고 하면서 본 내부적으로 이제 회의를 하겠죠. 그러면 회의 결과에 따라서 계좌 동결이 해제가 될 수 있어요. 그러나 요거는 조금 시간이 오래 걸릴 수 있습니다. 특히나 경찰이 이제 수사 중에는 동결된 계좌를 풀기가 쉽지가 않아요. 그래서 수사 결과가 나오려면은 한 2, 3개월 정도 통상적으로 걸린다고 생각을 하면 될 것 같은데, 그거보다 더 오래 걸릴 수 있어요. 그래서 결과가 나오기 전까지는 내 계좌가 아무리 잠겼더라도 내가 보이스피싱을 하지 않았다고 얘기를 해도 풀리지 않을 수가 있어요. 오랜 시간이 소요가 될 수 있기 때문에 굉장히 조심해야 됩니다. 그렇다면, 이 마지막이에요. 내 계좌가 동결되지 않으려면, 내 계좌를 사용하지 못하게 되지 않으려면, 피해 방지를 위해 어떻게 해야 될까에 대한 5가지를 제가 준비를 했어요. 첫 번째는 공식 금융기관을 통하지 않은 환전이나 송금은 하지 말아야 돼요. 공식 금융기관은 은행이겠죠. 은행을 통해서 말씀, 환전을 해야 된다는 뜻이에요. 그래서 사설 환전상이나 우리 뭐 페이스북이나 인터넷에서 환전을 하는 사람이 굉장히 많죠. 이런 사람들을 통하거나 혹은 비공식 송금 경로, 그냥 개인 간에 돈을 보내고 받고 하는 거예요. 요것보다는 이런 경우에 보이스피싱 조직과 연계된 경우가 상당히 많이 있습니다. 그래서 이런 거보다는 내가 은행에 가서 환전을 하거나 수수료가 조금 붙더라도 환전을 은행에서 하거나 은행을 통해서 송금을 하거나 누구 대신 송금해주지 않거나 이렇게 하지 말고 어, 그래서 공식 금융기관을 통해서 환전이나 송금을 해야 돼요. 그렇지 않으면 아까 제가 말씀드렸듯이 형사 처벌까지 이어질 수 있습니다. 두 번째는요, 통장, 카드, 계좌 정보를 다른 사람한테 알려주지 말아야 돼요. 고액의 수수료, 내가 너한테 이만큼 돈 엄청 많이 줄 테니까 네 카드나 통장 빌려줘. 그런 거 절대로 하면 안 돼요. 아르바이트, 내가 돈을 좀 많이 벌고 싶어요. 그래서 나는 통장을 빌려줄 수 있어요. 이렇게 하면 안 돼요. 요거는 아까 말씀드렸듯이 전자금융거래법 위반 혹은 사기반조죄로 처벌이 될 수 있으니까 요거 절대로 하시면 안 돼요. 세 번째, 요거 SNS 온라인 광고에 현혹되지 말 것. 어. 고수익 아르바이트, 간단 송금 알바 등은 대부분 보이스피싱 조직이 경찰에 걸리지 않기 위해 통장을 이용하기 위해
광고를 하는 거예요. 너의 통장을 빌리겠다 라면서. 그래서 대부분 불법 자금 세탁 목적으로 한 보이스피싱 조직의 수법이 있기 때문에 SNS에 이런 고수익 아르바이트, 간단 송금 알바 이렇게 써져 있는 거는 주의해야 됩니다. 네 번째는 미필적 고의로도 처벌 가능함을 인식할 것이라고 되어 있는데, 미필적 고의가 무슨 뜻이냐면 나는 몰랐어요. 이 내 통장을 빌려주고 내가 대신 송금을 해주고 이게 범죄 피해금을 내가 옮겨주는 건지 몰랐어요. 몰랐더라도 내가 이 범죄 과정에 포함이 된 거기 때문에 처벌을 받는다는 뜻이에요. 그래서 범죄에 가담할 의도가 없었다 하더라도 결과적으로는 내 돈 세탁, 자금 세탁에 협조를 한 거기 때문에 공범, 같이 범죄를 일으킨 사람으로 인식이 될 수 있어, 간주될 수 있어요. 그래서 이것도 굉장히 주의해야 돼요. 마지막으로 내가 이미 계좌가 동결이 됐어요. 내 계좌를 쓸 수 없는 상황이 되었어요. 그런데 내 계좌를 갑자기 쓸 수 없는 게 굉장히 이상하죠. 이런 경우에는 보이스피싱 조직과 연계가 된 경우가 굉장히 많아요. 그래서 내 통장에 잠겼어요. 갑자기 나는 근데 아르바이트를 해줬어요. 내가 돈을 받아서 누구한테 보내주는 아르바이트를 했어요. 그런 경우는 보이스피싱 의심이 되겠죠. 이런 상황이 발생하면 즉시 신고를 해야 돼요. 아까 말씀드렸던 금융감독원 혹은 경찰청에 즉시 신고해서 계좌 동결 및 피해 확산을 방지해야 됩니다. 그래서 금융감독원은 133이고요. 경찰은 112에 신고를 하시면 돼요. 여기까지 PPT 마무리됐습니다. Dạ, cảm ơn chị 네. 할게요. Và cái phần thứ tư mà chị ấy nói á, nếu mà trong trường hợp mà mình đã lỡ là mình cái tài khoản của mình nó bị đóng rồi do là nghi ngờ là voice phishing ấy, thì mình sẽ phải làm nhanh chóng 4 bước. Thứ nhất là báo với công an ha, báo với sở cảnh sát nơi gần nhất, là báo là tôi bị như thế này. Dạng như có cái gì thì tường trình hết. Rồi cái thứ hai á, một cái đơn vị, hai cái đơn vị nữa mà mình cần phải phải báo báo cái tình trạng này ấy, đó là ngân hàng và cái cơ quan mà quản lý về tài chính ở Hàn Quốc á. Và cái thứ ba là mình thu thập tất tần tật những cái dữ liệu, những cái chứng cứ để cho thấy là mình dĩ nhiên là không không có liên quan tới cái sự việc này ấy. Ví dụ như là mọi cái giao dịch chuyển gửi nhận tiền, gửi tiền, rồi cái lý do mà tại sao nó lại phát sinh những cái giao dịch như thế này chẳng hạn. Và cái thứ tư á, là Ờ, nói chung là sau khi mà báo hết rồi và cảnh sát mà họ sẽ kiểm tra mà không có vấn đề gì ấy, thì họ sẽ mở lại cái tài khoản cho mình. Nhưng mà chị ấy bảo là cái trường hợp này rất là lâu ha, và đặc biệt là trong cái lúc mà vẫn đang còn điều tra ấy, thì không thể nào mà mở ra được. Nên là à, vì nó có những cái vấn đề như vậy ấy, nên là chị chia sẻ phần số 5 là làm sao mà để có thể phòng tránh được ha, phòng tránh được cái sự việc này không xảy ra. Thứ nhất á, là liên quan tới mọi cái giao dịch thì chuyển khoản, chuyển hoặc là đổi tiền đó, thì mình cần phải thông qua một cái cơ quan mà được ờ, hợp pháp ấy. Ví dụ như là ở đây là có ngân hàng ha, chứ đừng có thông qua tay ba hay gì đó. Nếu như mình tiết kiệm một xíu nhưng mà nó lại dễ xảy ra những cái vấn đề không hay, đúng không ạ? Và thứ hai ấy, thì tuyệt đối là không được cung cấp cái tài khoản của mình, cái số tài khoản của mình cho người khác. Ví dụ như là có thể là bạn bè thân quen, hoặc là bảo là như vừa nãy có cái trường hợp là cho mượn ấy ạ, cho mượn thì mình sẽ nhận được một chút tiền phí đấy, thì cũng không nên ha. Và thứ ba là đừng có bị cuốn hút bởi những cái quảng cáo ở trên internet á, trên mạng xã hội. Ví dụ như là việc làm lương cao, việc part time lương cao này, hoặc là chuyển tiền nhanh chóng kiểu kiểu như vậy, thì mình cũng không nên tin tưởng ha. Và cái thứ tư á, là cho dù là mình có bảo là vì tôi không biết nên là tôi mới nhận như vậy hay gì đấy, thì pháp luật thì không không chấp nhận được điều đó, đúng không cả nhà? Thế nó không chấp nhận được điều đó, mình vẫn sẽ bị nghi ngờ và mình vẫn được bị cho là sẽ bị đồng phạm với cái người lừa đảo kia. Nên là cũng tuyệt đối là
phải cảnh giác ha. Và cái thứ năm á, là khi mà cảm giác là có cái gì đó nghi ngờ rồi á, thì mình phải báo ngay ha, báo ngay với những cái trường hợp ở bên trên á, ví dụ như là báo cáo với cảnh sát hoặc là bên ngân hàng. Thì đấy là những cái mà chị ấy vừa chia sẻ. Thì không biết là không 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 biết là các anh chị em nhà mình đã từng gặp những cái trường hợp như vậy, hoặc là có cái thắc mắc gì muốn hỏi thì mình có thể hỏi trực tiếp hoặc là mình gửi vào trong phòng chat nhé. 네, 너무 유익한 정보를 알려주셔서 너무 감사합니다. 여기 아마 이런 일을 또 겪었고, 아니면 주변의 사람들한테서 그런 일을 겪었던 사람들이 있을 거예요. 그래서 잠깐만요. 여기서 아마 질문이 있을 거예요. 근데 네. 지금 하나 있네요. 야, em mời cô ạ. 네, 유익한 정보 감사합니다. 보통 요즘 전화가 자주 오는데요. 네. 70으로 시작하는 전화번호는 다 보이스피싱인가요? 다 보이스피싱은 아니에요. 예를 들어 인터넷 전화라고 하죠. 070이. 인터넷 전화를 내가 예를 들어 사업을 해요. 근데 070 번호로 사용을 할 수도 있어요. 근데 대부분 070 번호로 내가 연관이 없는데 연락이 오는 경우는 좀 드물기는 하죠. 그래서 사실 저도 070 번호는 잘 안 받기는 해요. 근데 070 번호라고 해서 다 뭔가 보이스피싱에 연결이 됐다라고는 할 수 없어요. 네, 감사합니다. 네. Không biết là các anh chị em khác là mình còn có câu hỏi nào không ạ? 다른 사람들 물어보기 가요? 전에 저도 네, 궁금한 게 있는데요. 네, 저희 그 프리랜서로 활동하고 있거든요. 네, 그때는 한 건 한 건 그 돈은 받아야 되는 거잖아요. 그럼 네, 그쪽은 요청하는 것을 통장 보내주세요. 네, 그때는 이제 보내면 만약에 그 일은 다 끝났어요. 근데 나중에 그 사람들이 저희 정보가 있잖아요. 네, 그러면 그 통장을 만약에 쓸 수 있는 건가요? 그런 네. 위험이 있을 건가요? 그 그, 알려주신 거는 계좌 번호만 알려주신 건가요, 그러면? 네, 통장의 사본, 사본? 사진 네. 찍어서 보내는 거. 어, 어쨌든 일을 하고 이제 그 사람들한테 돈을 받은 거잖아요. 그게 어떤 기업이나 뭐 그런 건가요, 혹시? 개인일 수도 있고요. 개인일 수도 일 있나요? 수도 있고요. 개인이면, 근데 어쨌든 단순히 통장 사본으로만은 내가 돈을 뭐 받아서 보내고 이렇게 할 수는 없으니까요. 그거는 크게 걱정은 안 하셔도 될 것 같아요. 그래도 혹시나 만약에 뭔가 이상하다, 내 통장이 이상하다 하면은 바로 신고를 하면 좋겠죠. 근데 단순히 통장 사본으로는 크게 문제는 없을 것 같아요. 그리고, 그, 음, 아까는 누구한테도 자기 계좌는 공유하지 말라고 하셨잖아요. 네, 같이 하느라고. 근데, 음, 그런 것도 똑같은 상황이잖아요. 그래서 저희 일을 할 네, 때 다른 사람한테 저희 그 사본 네, 보내주는 거, 너무 많이 걱정 안 해도 되는 거죠. 어, 왜냐하면 네, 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 제가 아는 동생이 네, 무슨 알바에 하려고 했는데 네, 그쪽은 그 학생이니까 알바는 할 수 없어서 네. 네, 한국 사람의 통장, 네, 한국인의 통장은 필요한다고 그랬어요. 그 한국인의 통장이 필요하다고요? 예, 예, 예. 네. 일을 할 수 있는 아, 기회가, 네네. 네, 있는 사람. 네. 그래서 빌려줬는데요. 네. 네, 위험한 건가요? 당연히 제 아는 네. 친구는 그런 거는 아닌데, 네. 만약에 뭐 둘이 친하고 이러면은 빌려줄 수는 있긴 하겠는데, 음, 혹시나 뭐 그 사장님도 뭔가 이제, 물론 문제가 없으신 경우가 굉장히 많죠. 그래도 이제 사장님이 혹시나 이제 모르죠. 사장님이
사장님으로부터 돈을 받아서 보내줬는데 계좌가 동결될 수도 있어요. 그래서 사실은 그런 부탁은 최대한 안 받는 게 좋기는 해요. 내 통장을 다른 사람한테 빌려주는 거는 한국 사람들은 이제 당연히 뭐 여기서 알바를 할 수 있고 하니까 이제 상관이 없긴 한데 한국 분들은 통장을 절대 서로 빌려주지 않습니다. 웬만해서는. 네. 네, 감사합니다. 네. 여기 질문에 하나 있긴 한데요. 네. 혹시 tiền qua ngân hàng là trực tiếp cho ngân hàng gửi hay là qua app như Cross hay qua ngân hàng hàng xuất gửi có được không ạ? 아, 송금할 때, 네. 아, 송금할 때는 직접 은행에 가야 송금하는 건지 아니면 앱을 통해서 네. 여기는 크로스라는 앱이 있어요. 그거 통해서, 크로스요? 네, 여기 어, 크로스라고 하는 건데, 그런 소업체예요. 소업체. 네. 이 크로스라는 어플이 혹시 뭐 어떤 은행 걸까요? nhưng 은행 아니고요. 네. 중소업체 통해서 네. 해송금이에요. 해외 송금? 네, 제가 이 크로스라는 어플이 뭔지를 잘 몰라가지고. 근데 이게 뭐 인정이 된 어플이긴 한 거죠. 네, 맞아요. 음, 일단 제가 모르는 어플이기는 한데, 다른 분들도 무리, 그 이상 없이 이용을 하고 있다고 한다면 문제는 없을 것 같기는 해요. 근데 그래도 이제 뭐 우리 국민은행, 하나은행 뭐 이런 걸 이용하는 게 조금 더 믿을만 하지 않을까라는 이제 생각은 있어요. 근데 이분은 물어보는 거는 네. 만약에 은행에 통해서 보내면 은행에 직접 가야 할 수 있는 건가요? 아니면 은행의 앱을 통해서도 할 수 있는 건지? 제가 여기 한국에서 해외 송금을 해본 적은 없는데, 만약에 은행 어플로도 해외 송금이 가능하다고 하면은 어플로 보내도 상관은 없어요. Để chị trả lời cho, Nư ơi. Dạ, dạ, vâng. Ờ, mình cũng không cần phải, nếu mà mình có quốc tịch rồi ấy, hay là chưa có quốc tịch ấy, hiện bây giờ tất cả các app ấy nó đều có cái chương trình chuyển tiền ra nước ngoài ấy, thì mình có thể chuyển tiền trực tiếp thông qua app được ha, chứ cũng không cần phải nhất thiết tới ngân hàng. Thế là cái app này là cái app đảm bảo đúng không chị? Ừ, app của ngân hàng đó thì mình ví dụ như là khi mà chuyển tiền về Việt Nam thì mình phải đăng ký chỉ định giao dịch ngoại hối. Ví dụ như là nếu mà chưa ai được đăng ký thì mình có thể làm trực tiếp thông qua app. Nhưng mà nó cũng tùy thuộc vào các ngân hàng, như là Sinhan thì mình làm trực tiếp ở trên app được mà không cần phải tới ngân hàng. Vâng, em cảm ơn chị. Ừ. Thế này chắc là Nhung có thể là tìm hiểu thêm ha Nhung ha. Không biết là em đang sử dụng cái ngân hàng nào ấy thì có thể tìm hiểu thêm ha. Còn chị ấy bảo là chị ấy cũng chưa có chuyển bao giờ ấy, nên có thể là nội dung này thì sẽ không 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 Còn nếu mà mình chuyển tiền thông qua những cái upchain nhỏ như là Codot hay là E9Pay hay là những cái app khác ấy, đều chuyển được tiền. Có cái là khi mà mình thực hiện chuyển tiền trên đó thì số tiền của nó là số tiền nhỏ. Đôi khi thì nó cũng cần gọi điện để xác minh chẳng hạn. Xác minh xem tiền này mình gửi về là với mục đích để làm gì chẳng hạn. Chứ lừa đảo thì không, ở trên đấy không có lừa đảo, nó đều có trung tâm tư vấn cả. Còn nếu mà mình chuyển tiền tay ba từ người nọ với người kia cơ thì mới là hay bị lừa. Còn chuyển tiền thông qua app thì không sợ đâu. Nhung có thể tham khảo thêm câu câu trả lời của chị Anna ha, hoặc là có gì thắc mắc thì có thể hỏi thêm. Không biết là các anh chị em ở trong phòng Zoom của mình có còn thêm thêm câu hỏi nào khác không ạ? 제가 한번 여기는 채팅창에서 한번 확인해 보고 빠지는 질문이 있는지. 네. 네, 네, 거의 없는 것 네, 같아요. 어때요? 그리고 그러면은 네, 마지막으로 제 번호 하나 알려드릴게요. 네. 제가 서울에서 일하고 있긴 한데 다른 지역에 있는 분들도 이제 도와드릴 수 있으니까요. 여기 제 핸드폰 번호고 제 이메일이거든요.
네. 혹시나 한국에서 거주하면서 à, đây là số điện thoại của em, còn đây là email của em, nên là thì khi mà mọi người đang sống ở Hàn Quốc mà gặp khó khăn gì đó thì có thể liên lạc với em thì em có thể tư vấn cho ạ. 너무 감사합니다. 네, 알겠습니다. 이거 번호 적어주세요. 예, 여기, 예, 여기 저희는 캡처해 아, 놨습니다. 캡처했어요? 아, À, dạ, dạ. Cảm ơn chị Tú. Chị Tú ơi, chị Tú có thể gửi giúp em luôn vào trong câu lạc bộ ha. Không để lát nữa mình tắt thì nó sẽ bị trôi mất cái này. À, chắc là hôm nay cả nhà mình cũng đã có một cái buổi nghe chị Sejong chia sẻ rất là hữu ích đúng không cả nhà? Thực sự là đối với em cũng đây là mình không có tìm hiểu ấy, mình chỉ gọi là sống mà không không để ý pháp luật đấy. Nên là nhiều khi cũng có những cái vấn đề mà mình ngây thơ ấy, mình cứ giống như cho mượn số tài khoản này hoặc là mình có thể gửi gửi số tài khoản một cách bất kỳ ấy, tùy tiện ấy thì cũng khá là đáng lo đúng không ạ? Thì thông qua cái buổi chia sẻ ngày hôm nay nhờ có chị Sejong mà em cũng đã biết thêm được nhiều cái thông tin để tự bảo vệ mình cũng như là có thể là chia sẻ lại được cho các anh chị em khác và một lần nữa thì em rất là cảm ơn chị Sejong cũng như là tất cả các anh chị em đã có mặt trong phòng Zoom ngày hôm nay để tham gia cái buổi talk show này. Thì thông qua cái buổi talk show này thì em hy vọng rằng là cả nhà mình cũng đã hiểu hơn một chút về về pháp luật để làm sao mình có thể là sống đúng và sống an toàn tại Hàn Quốc nha. 네, 오늘 너무 감사했고요. 네, 아마 이렇게 실천하게 여기 이제 전화번호도 주시고 그리고 언제든지 저희 그 고민이나 상담을 해주신다고 해서 아마 이거는 저희한테는 큰 힘이 되고 그리고 앞으로도 만약에 시간이 되면 아마 이 분야에서 이 네, 분야에서 다른 주제로 저희 좀 모시면 네, 와주시면 그때는 또 감사하겠습니다. 네, 알겠습니다. 네. 그러면 저희 혹시 네, 저희랑 같이 오늘 이렇게 와서 좋은 말씀을 나누어 주셨다고 같이 찍은 네. 사진 할 수 아, 있을까요? 네, 그럼요. 네, 그러면 네, 저희 잠깐만요. 제가 아까 포스트 다시 해서 민호님 네, có thể giúp chị chụp hình lại được không? Tại vì Dạ, dạ. 네, 제가 다시 공유하고 포스트에 있는 걸로. 네. 네. 이것도 저희한테 기념이거든요. 이렇게 귀한, 귀한 분들 와서 네, 좋은 정보, 좋은 소식을 알려주시고, 그래서, 음, 다른 목적이 없고, 네, 네, 기념으로. Dạ, các chị em khác nếu mà mình có thể là hoan hỉ thì mình có thể cùng mở màn hình ha, để mà mình cùng chụp ha. Rồi, chị mời Minh hỗ trợ chị một chút xíu ha. Vâng, vâng. Mọi người, nhà mình ngồi mở hết camera và để Hòa có Hòa đang để nghiêng màn hình dọc sang ấy, Hòa để thẳng lại nha. 하나 더 말씀드릴게요. 저희 공동체에 이런 Và 네, mọi người để ok. 미팅이라는 게 있거든요. 사진 이렇게, 찍을 때. 이렇게. 네네. 양쪽 다 해도 돼요. 이거는 아, tiền 대리. 알겠습니다. 오케이 Và mọi 하면 người cười đẹp nha. 들어올 거예요. Dạ. Dạ được một tấm rồi, bây giờ chị lưu tắt cái phần màn hình của em. 공유는 끄고, 공유는 끄고, 오케이로 공유 화면을 조금 꺼주시면 저희 다 같이 네, 네, 볼 수 있거든요. 잠시만요. 네. 공유를 꺼드리면 되나요? 네네네. 네, biết toán là giáo viên mà không? 오케이. 꺼졌나요, 혹시? 같이 아니에요, 아직. 아직? 어떻게, 뭐 거기 화면. 아, 요렇게 끄면 꺼드리면 되겠다. Được. 됐나요? Mọi 네. người này để đẹp nha, ok. 엄마 수업이잖아. Dạ, xong rồi ạ. 네, chị cảm ơn Linh. 네, 오늘 너무너무 감사합니다. 네, 감사합니다. 다시 뵙겠습니다. 감사합니다.
저희는 또 다른 수업이 있어서 2주 네. 쭉 있을 거예요. 아, 네. 나가기 눌러주시면 됩니다.